Làm gì? Ngon mà. Anh ơi, chuẩn bị đi chưa? Khoan. Cái gì vậy? Nè. Được rồi đó. Sao nữa? Xin những bóng đi. Nè. Đi được chưa? tôi chợt mơ thấy em. Anh là Harry. Bự quá. Ngon quá. Em rất là lâu lắm rồi đó, mình quen nhau được không? Anh ơi, mình quen nhau được không? Em à, mình đi chơi xếp hình đi. Sáng sớm ai mà lại xếp hình? Xếp đi mà, anh xếp hình nhiều kiểu lắm. Em thích. Được. Đây, anh hôm nay em một cục, anh một cục, mình xếp tới mai. Xem phim hả? Trễ được không? Để chút nha. Mẹ ơi, cho đi xem phim nhá. Xem phim nhá. Giờ muốn sao? Muốn nói với em điều này. Anh nói đi. Lúc này em có vẻ mập đó.